Bạn đã bao giờ rơi vào tình huống này chưa? Bạn đang lái xe trên đường, không vi phạm luật, thì bất ngờ bị cảnh sát giao thông ra hiệu lệnh dừng xe. Cảm giác đầu tiên của bạn là gì? Căng thẳng, lo lắng, hay thậm chí là bức xúc? Hãy chia sẻ câu chuyện của bạn hay câu chuyện mà bạn từng nghe đến những vụ việc gây tranh cãi về thái độ và cách làm việc của cảnh sát giao thông bên dưới phần bình luận nhé. Tại nhiều quốc gia khác trên thế giới, cảnh sát giao thông thường rất lịch sự, thân thiện với người dân. Khi cảnh sát giao thông xuất hiện, người dân không hề sợ hãi mà thậm chí còn cảm thấy được giúp đỡ, yên tâm vì họ biết rằng cảnh sát ở đó để hỗ trợ, hướng dẫn và đảm bảo an toàn. Nhưng ở Việt Nam, hình ảnh này lại không phổ biến, cảm giác đó lại rất khác. Tại sao lại có sự khác biệt như vậy? Tại Việt Nam, không ít người cảm thấy căng thẳng, lo lắng khi gặp cảnh sát giao thông. Không phải vì họ vi phạm giao thông, mà vì những câu chuyện không hay mà họ từng nghe qua, những lời phàn nàn về thái độ làm việc, những đoạn video ghi lại khoảnh khắc gây tranh cãi và cả những trải nghiệm không mấy tích cực. Những điều này đã khiến hình ảnh cảnh sát giao thông xấu đi và trở nên thiếu thiện cảm trong mắt người dân. Nhưng liệu có phải tất cả cảnh sát giao thông đều tiêu cực? Hay vẫn còn những lý do sâu xa mà chưa ai nói đến? Và quan trọng hơn, có cách nào để thay đổi thực trạng này không? Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhìn nhận một cách khách quan về thực trạng, tìm hiểu sự thật đằng sau ngành cảnh sát giao thông ở Việt Nam, từ những góc tối, nguyên nhân sâu xa cho đến những giải pháp thực tế. Nếu bạn cũng từng có những suy nghĩ, băn khoăn về chủ đề này, hãy xem đến cuối video để có câu trả lời nhé. Đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi các video hấp dẫn khác của kênh Nhất Thế Giới trong thời gian tới nhé. Phân biệt cảnh sát và cảnh sát giao thông tại Việt Nam. Tại Việt Nam, cảnh sát là một lực lượng rộng lớn thuộc Công an Nhân dân Việt Nam, chịu trách nhiệm bảo vệ an ninh trật tự, phòng chống tội phạm và đảm bảo an toàn xã hội. Trong đó, cảnh sát giao thông là một bộ phận chuyên trách, có nhiệm vụ kiểm soát, điều tiết giao thông và xử lý vi phạm luật giao thông trên đường bộ, đường sắt và đường thủy. Về phạm vi hoạt động, cảnh sát có thể tham gia điều tra tội phạm, trấn áp tệ nạn xã hội, bảo vệ an ninh tại các sự kiện lớn, trong khi cảnh sát giao thông chủ yếu tuần tra trên các tuyến đường, kiểm tra giấy tờ và xử lý vi phạm giao thông. Về trang phục, cảnh sát giao thông có đồng phục màu vàng kem mũ kê bi viền đỏ, trong khi các lực lượng cảnh sát khác có thể mặc cảnh phục màu xanh lá cây, đen, cơ động hoặc xanh biển, an ninh. Quyền hạn của hai lực lượng cũng có sự khác biệt. Cảnh sát có quyền điều tra, bắt giữ tội phạm và sử dụng vũ khí khi cần thiết, còn cảnh sát giao thông chủ yếu dừng phương tiện kiểm tra, xử phạt hành vi vi phạm và điều tiết giao thông. Tuy nhiên, trong một số trường hợp đặc biệt, cảnh sát giao thông cũng có thể phối hợp với các đơn vị khác để đảm bảo an ninh trật tự. Nhìn chung, cảnh sát giao thông là một bộ phận trong lực lượng cảnh sát nhân dân nhưng chuyên trách về giao thông. Trong khi đó, cảnh sát nói chung có phạm vi hoạt động rộng hơn, đảm nhận nhiều nhiệm vụ liên quan đến an ninh, trật tự và phòng chống tội phạm. Thực trạng cảnh sát giao thông ở Việt Nam. Trên lý thuyết, cảnh sát giao thông là lực lượng duy trì trật tự, bảo vệ người dân và đảm bảo an toàn trên đường phố. Nhưng thực tế có phải lúc nào cũng như vậy không? Có bao giờ bạn thấy cảnh sát giao thông từ xa và phản ứng đầu tiên không phải là cảm giác an toàn, mà lại là căng thẳng, lo lắng? Không ít người khi bị yêu cầu dừng xe đều có chung một suy nghĩ. Liệu mình có vi phạm gì không? Có bị làm khó dễ không? Mình có nên đưa tiền để đi nhanh hơn không? Trên mạng xã hội, không ít vụ việc gây tranh cãi về thái độ và cách làm việc của cảnh sát giao thông đã được ghi lại. Từ những tình huống làm luật, đòi hỏi lót tay, gây khó dễ, đến những hành vi cư xử thiếu chuẩn mực, thậm chí có thái độ hách dịch với người dân không phải là chuyện hiếm và xa lạ gì. Chính những vụ việc này đã khiến niềm tin của người dân vào lực lượng cảnh sát giao thông bị lung lay nghiêm trọng. Không ít người cho rằng cảnh sát giao thông không chỉ làm nhiệm vụ đảm bảo trật tự, mà còn xem đây như một cơ hội kiếm lợi cá nhân. Nhưng liệu đó có phải là toàn bộ câu chuyện? Sự khác biệt giữa cảnh sát giao thông Việt Nam và các nước khác. Ở nhiều nước khác, cảnh sát giao thông có phong cách làm việc rất khác biệt. Thay vì chỉ tập trung vào xử phạt,
họ có xu hướng hỗ trợ người tham gia giao thông nhiều hơn. Ở Nhật Bản, cảnh sát giao thông được đào tạo bài bản về kỹ năng giao tiếp và tâm lý học để tạo thiện cảm với người dân. Một cảnh sát giao thông cúi chào người dân, tạo thiện cảm ngay từ cách hành xử. Ở Mỹ, cảnh sát hướng dẫn tài xế vi phạm với thái độ chuyên nghiệp, mọi cuộc kiểm tra đều được camera ghi lại để đảm bảo minh bạch. Ở Thái Lan, cảnh sát giao thông triển khai chiến dịch cảnh sát giao thông thân thiện, thường xuyên giúp đỡ người già, trẻ em qua đường, thay đổi hoàn toàn hình ảnh của họ trong mắt công chúng. Vậy tại sao cảnh sát giao thông Việt Nam lại có hình ảnh khác biệt đến vậy? Một phần do cách làm việc, họ chủ yếu xuất hiện để kiểm tra và xử phạt, thay vì hỗ trợ người dân như ở một số nước khác. Điều này vô tình khiến người dân có tâm lý căng thẳng khi thấy cảnh sát giao thông trên đường. Một số trường hợp có thái độ không đúng mực, gây ấn tượng xấu. Những vụ việc tiêu cực này bị phanh phui trên mạng xã hội, khiến hình ảnh toàn bộ lực lượng bị ảnh hưởng. Việc xử lý vi phạm đôi khi không minh bạch, tạo tâm lý nghi ngờ trong người dân. Tuy nhiên, không thể đánh đồng toàn bộ lực lượng. Vẫn có rất nhiều cảnh sát giao thông làm việc tận tâm, hỗ trợ người dân và xử lý vi phạm một cách chuyên nghiệp. Nhưng chỉ một số cá nhân có hành vi tiêu cực cũng đủ khiến cả hệ thống bị đánh giá thấp trong mắt công chúng. Dạ từ từ. Có đi kìa không? Để con hỏi bạn. Có đi kìa không thôi? Dạ đợi con cái. Có đi kìa không? Dạ không, nhưng mà để con hỏi bạn một cái. Cho con hỏi bạn. Mày hiểu tiếng gì không? Người dân nói gì về cảnh sát giao thông? Các câu trả lời tiêu biểu như: mình thấy cứ bị thổi là lo, mặc dù chưa chắc đã vi phạm. Nhiều lúc cũng khó chịu vì thấy có người phạm lỗi nặng lại được bỏ qua, còn mình lỗi nhỏ lại bị xử lý. Cũng có người tốt, nhưng nhìn chung mình vẫn ngại khi gặp cảnh sát giao thông. Như vậy, có thể thấy rõ rằng hình ảnh cảnh sát giao thông trong mắt nhiều người dân không thực sự tích cực. Nhưng tại sao lại như vậy? Liệu có nguyên nhân sâu xa nào không? Tiếp theo, chúng ta sẽ đi sâu vào nguyên nhân để làm rõ vì sao cảnh sát giao thông ở Việt Nam không thân thiện như ở các nước khác nhé. Vì sao cảnh sát giao thông ở Việt Nam không thân thiện? Liệu đây có phải là vấn đề của cá nhân từng người, hay còn có những yếu tố hệ thống tác động? Hãy cùng tìm hiểu với mình nhé. Áp lực công việc và mục tiêu xử phạt. Có một điều mà ít ai nghĩ đến là công việc của cảnh sát giao thông không hề dễ dàng. Họ phải đứng ngoài đường hàng giờ liền, bất kể thời tiết nắng hay mưa, đối mặt với hàng trăm tình huống mỗi ngày. Tuy nhiên, điều khiến họ bị chỉ trích nhiều nhất chính là cách thực thi công vụ, khi việc xử phạt vi phạm giao thông đôi khi lại bị đẩy lên thành nhiệm vụ chính. Một số báo cáo cho thấy lực lượng cảnh sát giao thông ở Việt Nam phải đạt chỉ tiêu xử lý vi phạm mỗi tháng. Khi tập trung vào xử phạt hơn là hướng dẫn và hỗ trợ người dân, hình ảnh của họ dần trở nên tiêu cực trong mắt công chúng. Thay vì được xem là lực lượng bảo vệ trật tự giao thông, họ lại bị nhìn nhận như những người chỉ trực chờ phạt. Vậy nếu bỏ chỉ tiêu xử phạt, liệu cảnh sát giao thông có làm việc hiệu quả hơn không? Trả lời: có. Việc bỏ chỉ tiêu có thể giúp giảm áp lực không cần thiết, nhưng cần có phương pháp đánh giá mới, dựa trên chất lượng phục vụ, chất lượng điều tiết giao thông, mức độ giảm ùn tắc và mức độ hài lòng của người dân. Cơ chế giám sát chưa thực sự chặt chẽ. Ở nhiều nước phát triển, khi cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ, toàn bộ quá trình làm việc của họ đều được ghi lại bằng camera để đảm bảo tính minh bạch. Nhưng tại Việt Nam, hệ thống giám sát này chưa thực sự phổ biến, khiến nhiều vụ việc rơi vào tình trạng lời nói đấu lời nói giữa người dân và cảnh sát. Việc thiếu giám sát hiệu quả dẫn đến những hệ quả nghiêm trọng. Một số cảnh sát giao thông có thể lợi dụng quyền hạn để gây khó dễ cho người dân. Người dân cũng có thể tố cáo sai sự thật mà không có bằng chứng xác thực. Dần dần, điều này làm mất đi lòng tin giữa hai bên, khiến mỗi lần gặp cảnh sát giao thông trở thành một trải nghiệm căng thẳng thay vì một sự hỗ trợ đúng nghĩa. Vậy nếu trang bị camera bắt buộc cho cảnh sát giao thông, có thể giảm tiêu cực không? Trả lời: có, vì camera sẽ giúp giám sát minh bạch cả hai bên, vừa bảo vệ cảnh sát giao thông, vừa giúp người dân an tâm hơn. Tuy nhiên, điều quan trọng là dữ liệu phải được lưu trữ và giám sát công bằng, tránh tình trạng có camera nhưng không ai kiểm tra hoặc dữ liệu bị chỉnh sửa, gây mất niềm tin hơn nữa. Văn hóa đưa tiền để xong chuyện. Cảnh sát giao thông có vai trò quan trọng, nhưng hình ảnh của họ đang bị ảnh hưởng bởi những yếu tố khách quan lẫn chủ quan. Không chỉ từ phía lực lượng chức năng, mà chính người dân cũng góp phần vào thực trạng này, chẳng hạn như văn hóa đưa tiền để xong chuyện.
Đây là một vòng lặp mà cả hai bên cùng tiếp tay tạo nên. Người dân sợ mất thời gian, sợ bị giữ giấy tờ nên sẵn sàng đưa một ít để nhanh chóng đi tiếp. Trong khi đó, một số cảnh sát giao thông, thay vì xử lý đúng quy trình, lại tạo điều kiện để người dân chọn con đường đi nhanh này. Hay nói cách khác, người dân cũng có trách nhiệm trong thực trạng này. Một số tài xế chủ động hối lộ để chạy lỗi, đưa tiền để tránh bị phạt, tạo cơ hội cho tiêu cực tồn tại. Ý thức giao thông chưa cao, vi phạm nhưng không chịu hợp tác, gây khó khăn cho lực lượng chức năng. Sự thiếu tin tưởng vào cảnh sát giao thông khiến mỗi lần gặp họ đều trở thành một trải nghiệm căng thẳng, thậm chí ngay cả khi không vi phạm. Hệ quả của vòng lặp này tạo ra thói quen xấu, người dân quen với việc dùng tiền thay vì tuân thủ luật. Một số cảnh sát giao thông lạm dụng quyền lực để trục lợi, khiến vấn đề càng trầm trọng. Khi tiêu cực xảy ra nhiều, ngay cả những cảnh sát giao thông làm đúng cũng bị nghi ngờ. Vậy nếu người dân ngừng đưa tiền để xong chuyện, liệu có chấm dứt được tiêu cực không? Trả lời: nếu người dân không đưa tiền, tiêu cực có thể giảm, nhưng quan trọng là cảnh sát giao thông cũng phải thay đổi cách làm việc, xử lý minh bạch và công bằng, không để người dân có cơ hội chọn đi đường tắt. Ý thức giao thông kém, cảnh sát giao thông chịu áp lực lớn. Một lý do khác mà ít người để ý là cảnh sát giao thông ở Việt Nam làm việc trong một môi trường giao thông vô cùng phức tạp. Hàng triệu phương tiện chen chúc nhau, trong khi ý thức chấp hành luật giao thông còn thấp. Với áp lực lớn như vậy, nhiều cảnh sát giao thông đôi khi trở nên căng thẳng, cáu gắt và từ đó hình ảnh của họ cũng trở nên kém thân thiện hơn. Mâu thuẫn giữa cảnh sát giao thông và người dân càng gia tăng, khiến việc thực thi pháp luật trở nên khó khăn hơn. So sánh với nước ngoài, ở các nước phát triển, đa số người dân tự giác tuân thủ luật, cảnh sát giao thông ít khi phải can thiệp. Ở Việt Nam, cảnh sát giao thông phải làm nhiều hơn, vai trò của họ không chỉ xử lý vi phạm mà còn phải làm nhiều nhiệm vụ khác như điều tiết giao thông, xử lý ùn tắc, khiến họ phải đối mặt với áp lực lớn hơn. Vậy nếu giao thông Việt Nam trở nên trật tự hơn, liệu cảnh sát giao thông có thân thiện hơn không? Trả lời: khi giao thông bớt hỗn loạn, áp lực của cảnh sát giao thông sẽ giảm và họ có thể tập trung vào vai trò hỗ trợ và hướng dẫn người dân thay vì chỉ tập trung vào xử phạt. Hệ thống đào tạo và chính sách chưa đủ mạnh. Ở nhiều quốc gia phát triển, cảnh sát giao thông không chỉ được đào tạo về luật mà còn học về kỹ năng giao tiếp, tâm lý học và cách xử lý tình huống. Nhờ vậy, họ có thể tương tác chuyên nghiệp, thân thiện hơn với người dân. Tuy nhiên, tại Việt Nam, những nội dung này chưa thực sự được chú trọng, dẫn đến sự khác biệt trong cách họ tương tác với người dân. Có thể thay đổi cách đào tạo cảnh sát giao thông để họ trở nên chuyên nghiệp hơn không? Trả lời: hoàn toàn có thể. Nếu bổ sung các khóa học về giao tiếp, tâm lý học, kỹ năng xử lý tình huống thay vì chỉ tập trung vào điều lệnh, cảnh sát giao thông sẽ có cách tiếp cận mềm dẻo, hiệu quả hơn khi làm nhiệm vụ. Tóm lại, vấn đề không chỉ nằm ở cảnh sát giao thông, mà còn ở hệ thống, cách giám sát và ý thức của cả xã hội. Muốn cải thiện, cần thay đổi từ cả hai phía, cả lực lượng chức năng và người dân. Vậy giải pháp cụ thể là gì? Hay làm sao để cải thiện? Hãy cùng đến với phần tiếp theo cùng mình nhé! Liệu có giải pháp nào cải thiện hình ảnh cảnh sát giao thông tại Việt Nam? Làm thế nào để cảnh sát giao thông Việt Nam trở nên chuyên nghiệp, thân thiện và minh bạch hơn? Chúng ta sẽ không chỉ tập trung vào những thay đổi trong lực lượng cảnh sát giao thông, mà còn cần sự điều chỉnh từ chính sách, hệ thống giám sát và ý thức của người dân để giải quyết tận gốc vấn đề. Giải pháp 1. Loại bỏ cơ chế chỉ tiêu xử phạt, tập trung vào hướng dẫn giao thông. Một trong những nguyên nhân lớn khiến cảnh sát giao thông bị mất điểm trong mắt người dân là việc họ bị áp lực chỉ tiêu xử phạt. Việc đặt ra chỉ tiêu xử phạt khiến cảnh sát giao thông bị áp lực phải lập biên bản nhiều hơn, dẫn đến hình ảnh tiêu cực trong mắt người dân. Điều này khiến người dân cảm giác cảnh sát giao thông chỉ chăm phạt, thay vì hỗ trợ và điều tiết giao thông. Thay vì đo lường hiệu quả bằng số lượng lỗi vi phạm bị xử lý, chúng ta cần thay đổi tư duy. Hãy đánh giá cảnh sát giao thông dựa trên mức độ hỗ trợ người dân, khả năng điều tiết giao thông và mức độ giảm ùn tắc. Giải pháp: xây dựng hệ thống đánh giá dựa trên phản hồi của người dân, thay vì số lượng biên bản xử phạt. Tạo cơ chế khen thưởng cho những cảnh sát giao thông có đóng góp tích cực, giúp giao thông an toàn, giảm ùn tắc, thay vì chỉ quan tâm đến số lượng biên bản xử phạt.
chuyển trọng tâm từ xử phạt sang hướng dẫn giao thông, giúp người dân hiểu và tuân thủ luật tốt hơn. Giải pháp 2. Trang bị camera giám sát bắt buộc trên người cảnh sát giao thông. Một giải pháp cực kỳ quan trọng để giảm tiêu cực là bắt buộc cảnh sát giao thông phải đeo camera giám sát khi làm nhiệm vụ. Nhiều tranh cãi giữa cảnh sát giao thông và người dân rơi vào tình trạng lời nói đấu lời nói do thiếu bằng chứng rõ ràng. Khi không có giám sát, một số cá nhân có thể lạm dụng quyền lực để gây khó dễ cho người dân. Điều này sẽ giúp bảo vệ cả hai bên. Nếu người dân có thái độ sai trái, cảnh sát giao thông có thể chứng minh họ làm đúng quy trình. Ngược lại, nếu cảnh sát giao thông có hành vi tiêu cực, họ cũng sẽ không thể chối cãi. Giải pháp: trang bị ngay camera cá nhân cho cảnh sát giao thông khi làm nhiệm vụ. Dữ liệu video phải được lưu trữ độc lập, không chỉnh sửa, giúp làm bằng chứng minh bạch khi có tranh chấp. Xây dựng hệ thống kiểm tra định kỳ. Nếu có khiếu nại từ người dân, video giám sát sẽ được kiểm tra công khai để đảm bảo công bằng. Giải pháp 3. Cải cách hệ thống đào tạo cảnh sát giao thông học kỹ năng giao tiếp và tâm lý học. Một trong những lý do khiến cảnh sát giao thông Việt Nam có thái độ chưa thân thiện là vì họ chưa được đào tạo kỹ năng giao tiếp chuyên nghiệp và tâm lý học. Ở Nhật Bản, cảnh sát giao thông học cách cúi chào người dân và giữ thái độ ôn hòa ngay cả khi gặp trường hợp căng thẳng. Tại sao chúng ta lại không thể áp dụng mô hình này? Cách thực hiện: bổ sung các khóa học tâm lý học và kỹ năng giao tiếp vào chương trình đào tạo cảnh sát giao thông. Tạo cơ chế giám sát thái độ phục vụ. Nếu có thái độ không đúng mực, cảnh sát giao thông phải được nhắc nhở và điều chỉnh lại hành vi. Xây dựng văn hóa ứng xử chuyên nghiệp trong ngành, giúp thay đổi cách cảnh sát giao thông tương tác với người dân. Giải pháp 4. Nâng cao lương và phúc lợi để hạn chế tiêu cực. Một thực tế mà chúng ta không thể phủ nhận, lương của cảnh sát giao thông ở Việt Nam không cao so với mức sống. Điều này có thể khiến một số cá nhân dễ bị cám dỗ bởi các khoản lót tay. Nếu chúng ta muốn cảnh sát giao thông làm việc minh bạch, trước tiên hãy đảm bảo họ không cần phải tìm thêm thu nhập từ những nguồn không chính đáng. Giải pháp: tăng lương cơ bản cho cảnh sát giao thông để đảm bảo mức sống hợp lý. Thiết lập chế độ thưởng phạt minh bạch, thưởng cho cảnh sát giao thông có đóng góp tích cực, phạt nghiêm khắc những ai vi phạm đạo đức nghề nghiệp. Giải pháp 5. Người dân cần thay đổi ý thức không đưa tiền để xong chuyện. Dù chúng ta có thay đổi bao nhiêu thứ, cải cách hệ thống, nhưng nếu người dân vẫn tiếp tục hối lộ để chạy lỗi, thì tiêu cực sẽ không bao giờ chấm dứt. Sự thay đổi phải đến từ cả hai phía. Cảnh sát giao thông cần minh bạch, nhưng người dân cũng cần có trách nhiệm tuân thủ luật giao thông và không tiếp tay cho sai phạm. Cách thực hiện: tuyên truyền mạnh mẽ để thay đổi tư duy đưa tiền cho nhanh của người dân. Áp dụng hình thức xử phạt không tiếp xúc, phạt nguội qua camera để hạn chế cơ hội tiêu cực. Xây dựng hệ thống khiếu nại minh bạch, giúp người dân có thể phản ánh tiêu cực một cách an toàn. Sau tất cả những gì chúng ta đã phân tích về thực trạng, nguyên nhân và giải pháp, một câu hỏi lớn được đặt ra: liệu hình ảnh cảnh sát giao thông Việt Nam có thể thay đổi không? Câu trả lời là có, nhưng không phải trong một sớm một chiều. Dù vẫn còn nhiều vấn đề, nhưng không thể phủ nhận vai trò quan trọng của cảnh sát giao thông trong xã hội. Để thay đổi hình ảnh của họ, không chỉ cần từ phía lực lượng công an mà còn cần sự thay đổi từ chính chúng ta, những người trực tiếp tham gia giao thông. Từ phía lực lượng cảnh sát giao thông phải lấy nhiệm vụ hỗ trợ người dân làm trọng tâm, thay vì chỉ chăm xử phạt. Nâng cao chất lượng đào tạo không chỉ về luật, mà còn về đạo đức nghề nghiệp và kỹ năng giao tiếp. Tăng cường giám sát chặt chẽ, hệ thống cần minh bạch hơn, trang bị camera, có cơ chế phản hồi công khai để giảm tiêu cực. Thay đổi tư duy làm việc, cảnh sát giao thông phải lấy nhiệm vụ hỗ trợ và hướng dẫn người dân làm trọng tâm thay vì chỉ chăm xử phạt. Từ phía người dân, không tiếp tay cho tiêu cực. Nếu không có người hối lộ, sẽ không có ai nhận hối lộ. Chủ động tuân thủ luật giao thông. Nếu chúng ta tự giác tuân thủ luật giao thông, thì không ai có cớ để xử phạt. Ủng hộ những thay đổi tích cực thay vì chỉ bức xúc và phàn nàn. Hãy ủng hộ những thay đổi tích cực, đồng thời lên tiếng khi phát hiện sai phạm. Bài học từ các nước khác. Ở nhiều quốc gia phát triển, cảnh sát giao thông không chỉ được tôn trọng mà còn là lực lượng hỗ trợ đắc lực cho người dân. Họ làm điều đó bằng cách nào? Cảnh sát giao thông Nhật Bản được người dân tôn trọng vì họ thân thiện,
lịch sự và có nhiệm vụ chính là giúp đỡ. Họ đào tạo cảnh sát với tư duy cảnh sát là người hỗ trợ nhân dân, không chỉ tập trung xử phạt. Nhờ đó, họ luôn giữ được hình ảnh thân thiện và lịch sự. Cảnh sát giao thông Singapore có mức lương cao cùng hệ thống giám sát chặt chẽ, giúp giảm tối đa tiêu cực và khiến tham nhũng gần như không tồn tại trong lực lượng cảnh sát giao thông. Ở Mỹ, mọi cảnh sát giao thông đều được trang bị camera giám sát cá nhân, giúp đảm bảo công bằng và minh bạch trong mọi tình huống. Tương lai nào cho cảnh sát giao thông Việt Nam? Thay đổi sẽ không dễ dàng, nhưng nếu nhà nước quyết tâm cải cách, siết chặt giám sát và minh bạch hệ thống, lực lượng cảnh sát giao thông cam kết chuyên nghiệp hơn, lấy nhiệm vụ hỗ trợ làm trọng tâm. Người dân có ý thức hơn, không vi phạm và không tiếp tay cho tiêu cực, thì một ngày không xa, chúng ta sẽ có một lực lượng cảnh sát giao thông được tôn trọng, một môi trường và hệ thống giao thông minh bạch và một xã hội công bằng và văn minh hơn. Bạn nghĩ sao? Việt Nam có thể làm được không? Hãy để lại ý kiến của bạn bên dưới phần bình luận nhé! Video hôm nay đến đây là kết thúc. Nếu các bạn cảm thấy video này hấp dẫn và hữu ích thì đừng quên đăng ký kênh, để lại bình luận bên dưới và chia sẻ video này giúp mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.